Xin chào các bạn. Chúng ta cũng tiếp tục chuẩn bị và bắt tay vào một cái công việc của năm 2024. Và theo tôi nghĩ, mỗi một người sẽ có một cái điều kiện hoàn cảnh khác nhau. Cũng còn không ít người chưa ổn định công việc và đang tư duy tìm kiếm cho mình một công việc cho phù hợp với cái sở trường của mình. Vậy tôi làm một video này để chia sẻ với các bạn những gì tôi đã được biết ở nước bạn Lào. Các bạn hãy xem hết video và chia sẻ cho những người thân cùng xem. Biết đâu đó lại có một cái công việc gì đó phù hợp với sở trường của bạn hoặc là người thân của mình. Các bạn hãy nhấn đăng ký kênh để tiếp tục được xem các video của kênh Lam Lào 86. Bây giờ mời các bạn cùng xem video. Video này là tôi quay ở các vùng sâu, vùng xa ở Lào. Lên các cảnh thì nó không được đẹp nhưng nó là rất là thực tế. Từ những con đường, rồi bản làng, các về cách sinh hoạt đời sống của người dân ở đây là tất cả là sự thật hết, chứ không có dàn dựng bất kể một chi tiết nào cả. Đây các bạn xem, ở bản này là dân tộc người Lào Thâng, họ sinh sống ở đây. Đấy, từ các bạn đi tắm xong về là vẫn cứ phải xách thêm 2 xô nước nữa. Cái nguồn nước ở đây là họ vẫn sử dụng một cái nguồn nước dẫn từ ở các mó xa dẫn về một cái xây một cái bể của bản ở đây, là cả bản là dùng chung. Khu vực vùng sâu vùng xa của Lào này thì nuôi các con vật như là gà, lợn hoặc là dê, những loại nhỏ thì không bán được, không có ai phải thu mua, và cứ nhà nọ bán nhà kia thì nhà nào cũng có rồi. Như ở bên Việt Nam thì bảo là những người ở thị trấn không nuôi được thì bán cho những người thị trấn, nhưng mà ở Lào thì thị trấn nhà người ta cũng, kể cả là cán bộ công nhân viên chức, cũng có nhà nuôi đến vài chục con bò và đầy đủ các vật nuôi trong gia đình. Đây như bác đây kể này, nếu mà nuôi bò sinh sản ra thì khi nào mà làm nhà thì cần bán nhiều, hoặc là bán 2-3 con thì cũng chỉ bán cho những nhà mà người ta mới thành lập gia đình ấy, người ta nuôi về làm giống thôi. Đây bác kể là giá dê đực ấy, ở đây là họ bán là chỉ có 70.000 một cân thôi, nhưng trên thực tế thì cũng rất là khó bán. Một con dê tới đến 20 đến 22 kg ấy thì nó cũng phải là 1,5 triệu rồi. Người ở nông thôn này là tiền mặt họ cũng rất là hiếm, rất là nhiều thứ để bán ra tiền nhưng không có ai mua. Đơn giản nhất là những cái tài nguyên như ở trên rừng ấy, là như củi ấy, thì có khi nào bảo người ta chặt cho là 50.000 một khối củi, người ta cũng vẫn là chặt thôi nhưng không có ai mua. Trên thực tế thì cũng không phải là người ta nghèo, mà đây là tài nguyên là rất là nhiều nhưng mà lại chưa có đầu ra. Thì ở về dân số là còn ít và ai cũng làm được, từ cán bộ công nhân viên chức cũng nuôi được lợn, gà, trang trại đầy đủ. Tuy nhiên như thế nhưng các thế hệ trẻ của Lào giờ, các cháu nhỏ này là cũng vẫn được học hành đầy đủ. Đây, các bạn nào mà đã từng làm nghề máy xúc rồi ấy, thì nhìn cái khu vực nhà cửa họ ở như thế này ấy, là cũng khẳng định là làm là cũng rất là nhiều việc đấy, cũng rất là còn nhiều chỗ cần phải sử dụng đến máy xúc để làm. Người dân nông thôn ở vùng sâu này ấy, họ kiếm ra được đồng tiền mặt ấy là rất là khó, nhưng nói như thế là không có nghĩa là họ đói đâu. Thóc lúa họ cũng rất là nhiều, trâu bò lợn gà ăn cái gì có cái đấy thôi, nhưng mà cái đồng tiền mặt để mua sắm các thứ là khó kiếm hơn. Lên rừng hoặc là kiếm những loại dược liệu rồi còn không có chỗ bán đấy chứ. Củi ở đây giờ cứ hô một cái bảo là 30 đến 50.000 một khối là đầy người ta lấy ngay, nó rất là nhiều, lấy một lúc thì cũng rất là nhiều củi thôi. Đây, các đồ dùng sinh hoạt của họ là cũng cứ bình thường vậy, không sao cả. Cuộc sống thì rất là vui vẻ vô tư. Các cháu ở đây thì rất là ngoan nhé. Đấy, tôi đến là nào cũng thế, là các cháu ngoan lắm.
chào từ đằng xa đấy. Nhìn các bé rất là kháu khỉnh. Hôm trước là cũng có mấy bạn hỏi tôi là sang bên Lào này là đi bán những cái hàng lưu động ấy, như là hàng gia dụng như xoong nồi ấm rồi quần áo có được không, thì tôi khẳng định là được, rất là được. Bởi vì là họ đi chợ ở đây là rất là xa, nên là lúc có tiền thì lại không đi chợ được, vì còn phụ thuộc ngày mưa, mà đường ở bên này cứ mưa xuống thì cũng là rất là khó đi. Và các bạn nhìn đồ dùng của gia đình họ đấy, cũng còn thiếu thốn rất là nhiều đồ phải cần mua nữa cơ. Ở Lào là cái nguồn gỗ để làm nhà là rất là nhiều, nhưng bây giờ là họ cũng quay sang là họ xây. Những loại gạch lung ấy thì ở đây là rất là khó mua, vận chuyển nó xa quá, kéo về đây là giá thành nó lên cao. Và tôi nghĩ là cái loại gạch lung ấy, chỉ cần ai biết kỹ thuật thôi, đầu tư nó còn rẻ hơn là cái loại gạch xi măng này. Cũng chỉ cần cái bộ cuốc xẻng, mai móng hoặc là dây thôi là họ đóng thủ công là vẫn đốt bình thường. Nhất là cái lượng củi ở đây là đi lấy được chứ không phải là mua. Tôi quay là trực tiếp vào trong bản này thì các bạn không nhìn thấy những cái cánh rừng. Có những bản đây thì chỉ cách khoảng 500 mét thôi là ra những cái cánh rừng gỗ nhiều lắm. Cũng có cái dân tộc thì họ cũng không thích làm nhà sàn và cũng không thích làm nhà to. Tuy rằng là gỗ và điều kiện để họ lấy họ làm ấy cũng rất là có điều kiện thôi. Ở bản này gọi là phát triển nhất ấy thì cũng chỉ có một cái quán bán tạp hóa thôi, nhưng mà cái quán bán tạp hóa tôi đi xem rồi, về các hàng hóa thì còn thiếu nhiều mặt hàng lắm. Hôm trước cũng có một bạn hỏi là sang Lào ấy là thuê đất để trồng các loại dược liệu có được không? Tôi khẳng định là được. Đây là cái khu vực này nhé, các bạn cứ quan sát xem, đất đai nó rất phì nhiêu. Và cái diện tích đất của dân bản để đã sử dụng rồi ấy, các bạn quan sát kìa, chưa đáng là bao nhiêu cả, vẫn còn rất là mênh mông. Và đặc biệt là được cái khí hậu ở khu vực này và nó rất là mát mẻ. Nó cứ trung bình là từ 12, 15, 18 độ. Các bạn quan sát này, mây mù rất là đẹp, nhưng mà tôi nghĩ là đây là còn đạt tiêu chuẩn là trồng sâm ngọc linh được ấy. Tất cả các chân dãy núi đều là có suối cả. Và những cái khu đồi thấp này ấy, là bên dưới là có những cái mó nước nó đùn ra tự nhiên ấy. Là cái nguồn nước nếu mà chỉ cần bỏ ra cỡ khoảng 20 tiếng máy xúc Komatsu 200 ấy là đắp được một cái hồ to luôn. Còn khu vực này là người dân là canh tác là chuyên trồng ngô. Cũng nhiều bản là họ làm lên một cái dãy nhà ngay chỗ cổng bản này, là những ai mà có những cái hàng hóa gì măng hoặc gà khỏe là mang ra đây bán này. Thường thường là họ họp vào buổi chiều từ 4 giờ chiều trở đi. Đây, măng là cứ bán giao lưu trong bản nọ bản kia, mua bán với nhau với người ở nơi khác đi qua. Lại khác với các bản khác, bản đây thì ngay chỗ rừng cây rừng già luôn đấy, toàn gỗ to, nhưng mà đây họ lại không làm nhà to đâu. Mà trên thực tế là cũng không phải là họ nghèo, nhà bác này cũng có 20 mấy con bò cơ, và điều kiện đi lấy gỗ ở đây thì được lấy gỗ làm nhà thoải mái. Ở bản này thì họ lại không trồng ngô, có 72 nóc nhà nhưng mà họ mở trồng là không bán được, không có ai mua đâu. Chủ yếu là trồng lúa lương để lấy thóc để đủ ăn, với này chăn nuôi trâu bò lợn gà thế thôi, chứ còn không trồng ngô. Các bạn quan sát xem, từ chó này, lợn này, rồi bò này, cái này gà là họ nuôi toàn những cái giống nhỏ. Cái giống này thì nuôi thì không năng suất nhưng mà thịt cực kỳ là ngon. Con lợn nó nằm ở đấy thì thậm chí là nuôi đến 8 tháng đến 10 tháng nó chỉ lớn được như thế thôi. Có nhà tới đến 5 mái lợn xề để đẻ đấy, nhưng nó đẻ cũng không hiệu quả. Cũng có con thì chỉ đẻ ra một lứa chỉ được một con, cũng còn may ra thì được 5-6 con. Rừng ngay đằng sau nhà rồi,
lợn, gà, rồi dê, bò rất là lên hết rừng, và lợn thành lợn rừng đấy. Các bạn xem video thấy hay, hãy nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và để tiếp tục xem các video về sau ở quốc gia Lào, để tìm kiếm những cái công việc ở bên Lào, và cũng là ủng hộ kênh. Và cuối cùng tôi cũng xin chúc các bạn năm mới thật là mạnh khỏe. Xin chào tạm biệt.